Marketing thì nó không chỉ đơn giản là chạy quảng cáo hay là làm truyền thông tiếp thị. Dù muốn dù không thì trong kế hoạch của mình có rất nhiều cái assumption. Càng nhiều assumption thì mình càng có khả năng thất bại. Qua quá trình tư vấn thì anh có nhận ra lý do vì sao mà nhiều chủ doanh nghiệp của Việt Nam lại hay FOMO đến như thế không? Trong vòng có như 1-2 tuần vậy thôi là phân nửa nhân sự là rời đi. Những cái gì mà anh học được bằng cách là chấp vá, học chỗ này chút, chỗ kia chút, hỏi anh này anh kia, nó không đủ nữa. Anh muốn công ty anh phát triển hơn thì anh phải tự nâng cấp bản thân. Liệu có thực sự là digital marketing là cái liều thuốc chữa được bách bệnh đấy không ạ? Xin chào quý vị khán giả của Việt Success, tôi là Mai Trang, là host của Business Insight, một chương trình nơi chúng tôi cùng trò chuyện với các chủ doanh nghiệp, các lãnh đạo của các doanh nghiệp hoặc các chuyên gia để cùng tìm hiểu về những góc nhìn có thể chỉ họ mới biết và đâu đó có thể giúp cho các doanh nghiệp đột phá trong việc kinh doanh của họ. Họ sẽ chia sẻ những câu chuyện gì cho chúng ta. Nếu quý vị là một nhà quản lý hay là một nhà lãnh đạo, đặc biệt là của các doanh nghiệp nhỏ và vừa, thì hẳn là quý vị đã từng có rất nhiều đêm trằn trọc, mất ngủ, lo toan vì rất nhiều vấn đề. Và đặc biệt là làm như thế nào để cho doanh số có thể tăng cao hơn, trong khi đó lại có thể tiết kiệm được chi phí, tối ưu được hiệu quả. Và thưa quý vị, khi mà có những câu hỏi đó thì digital marketing hay là tiếp thị số thường được tìm đến giống như là một giải pháp thần thánh. Không biết là có thần thánh thật hay không, nhưng mà đây thường là cái cách mà nhiều chủ doanh nghiệp đã tìm đến, nhiều nhà quản lý đã tìm đến như một lối thoát cho doanh nghiệp của mình để có thể tăng trưởng về doanh số. Vậy để có thể trả lời cho câu hỏi liệu digital marketing có thực sự thần thánh hay không và nó là cái gì, thì ngày hôm nay Mai Trang xin mời quý vị hãy cùng gặp gỡ với vị khách mời của Mai Trang, cũng là tác giả của 2 cuốn sách đang làm mưa làm gió thời điểm hiện nay, cuốn sách Digital Marketing cho nhà quản lý bằng tiếng Việt và cuốn sách Profit Driven Digital Marketing, cuốn sách bằng tiếng Anh. Và xin được giới thiệu anh Quân Võ, đồng sáng lập kiêm giám đốc điều hành IMP Marketing với 15 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực truyền thông và tiếp thị số, cũng là tác giả của 2 cuốn sách mà Mai Trang vừa mới giới thiệu. Xin chào đón anh đến với Business Insights. Chào Mai Trang. Thì anh rất là vui được trở lại với lại Việt Success. Lần đầu tiên là cách đây 3 năm trong mùa dịch, thì đợt đó là anh Khánh phỏng vấn anh online. Thì anh luôn luôn mong muốn là có một lần quay lại. Và cuối cùng là sau 3 năm thì ước mơ cũng thành hiện thực. Và lần này là đối diện với một cái host khác là Mai Trang. Thì anh đến đây với tinh thần là có gì nói đó. Và cũng sẽ chia sẻ hết mình những cái gì mình biết để giúp ích cho các độc giả của Việt Success. Anh nói rằng 3 năm trước thì anh đã từng đến với Việt Success rồi, và lúc đó là mùa dịch. Em nhớ là hồi đó thì anh và anh Quốc Khánh thì vẫn còn đang trò chuyện với nhau online ha. 3 năm sau thì đầu tiên là phải chúc mừng anh với 2 cuốn sách này. Em cũng đã đọc 2 cuốn sách này rồi và thực sự nó rất là hay. Và chắc hẳn là trong 3 năm đó cũng có nhiều sự thay đổi. Thì em muốn tò mò hỏi anh Quân xem 3 năm vừa rồi đã có những gì thay đổi với anh. Cái đợt đó thì anh vẫn đang làm cái podcast Tốt Hơn Mỗi Ngày. Sau khi nói chuyện với anh Khánh được một thời gian thì anh chuẩn bị cưới vợ, nên anh dừng cái podcast đó là một. Hai là trong vòng 3 năm đó thì anh có rất nhiều thay đổi liên quan tới công ty, thử nghiệm rất nhiều mô hình khác nhau để mà nó thật sự hiệu quả. Và hiện tại thì tụi anh đã có một cái mô hình kinh doanh rất là mới, nó phù hợp với lại thế mạnh của tụi anh, cũng như là có những cái con đường để phát triển lâu dài. Cái thứ ba là anh có một em bé, có một bé gái rất là xinh, 1 tuổi rưỡi. Thì đó là những thay đổi lớn nhất của anh trong thời gian vừa qua. Wow, xin chúc mừng anh. Hóa ra là không chỉ có 2 đứa con tinh thần mà còn có thêm rất nhiều những thành tựu khác nữa trong cuộc sống của cá nhân anh. Khoan hẵng nói về nội dung của cuốn sách thì ở trên bìa sách này em thấy có một cái dòng rất là hay, đấy là 15 năm đốt tiền và bài học rút ra. Thì em tò mò một chút là cái cách mà anh Quân đã đến với digital marketing và đốt tiền như thế nào? Chia sẻ gọi là sâu xa hơn một chút á, thì anh không phải là dân gốc marketing. Anh học khoa học máy tính ở trường tự nhiên. Thì anh nhớ năm 2019 á, là cái năm đầu tiên mà tiếp cận với lại social media và digital marketing. Thì đợt đó là anh đóng vai trò là lead của mạng IT của một cái chiến dịch về gọi là 8 hour á. Thì đợt đó thì vai trò ban đầu của anh chỉ đơn giản thôi, là sử dụng công nghệ thế nào để mà mọi người hợp tác với nhau một cách hiệu quả nhất. Thì đợt đó là xài Google Docs. Trong quá trình đó thì anh phát hiện ra là ở nước ngoài á, người ta bắt đầu rộ lên cái chuyện là dùng Facebook để làm truyền thông. Và anh cũng có bản chất là tò mò đó, anh cũng làm thử, không ngờ hiệu quả quá trời. Đó là cái gọi là xuất phát điểm của anh. Sau đó thì có một đợt đó là anh phát hiện ra là anh bị thiếu kỹ năng mềm, nên anh apply vào một công ty dạy về kỹ năng mềm dành cho lãnh đạo quản lý. Thì khi mà làm thực tập trong đó thì anh được quyền lựa là anh ngồi ở vị trí nào, anh làm cái gì. Thì anh lựa là anh làm social media. Sau đó từng bước anh vọc, anh học và anh phát triển á, thì anh sẽ lên được những cái vị trí nó cao hơn.
Lúc đầu thì chỉ là làm Facebook, sau đó làm LinkedIn, làm quảng cáo trên Google, Meta, đó là Facebook luôn, chạy email marketing, làm CRM vân vân. Thì đó là cái xuất phát điểm của anh. Và anh cũng không ngờ từ một cái đợt thực tập rất là lúc đầu nghĩ là ngắn hạn, sau đó kéo dài khoảng 4 năm mấy là mình theo đuổi cái nghề là digital marketing luôn. Sau đó thì anh có một giai đoạn ở giữa anh suy nghĩ là mình sẽ làm gì tiếp theo, và cũng duyên phận nó đưa đẩy thì anh tiếp tục làm về con đường này. Và cái công ty IMB Marketing á, mà em đọc được trong sách á, là cái công ty mà anh mở ra sau khi anh nghỉ làm thuê, và tới bây giờ là cũng được hơn 10 năm. Vậy thì hẳn là bây giờ quay trở lại với thứ mà anh đang đam mê nhất và dành nhiều cái chuyên môn thời gian của mình vào nhất, digital marketing. Câu hỏi của em đặt ra ban đầu đó là vậy nếu như hiểu một cách đơn giản thì digital marketing có thể hiểu là gì? Hiểu một cách rất đơn giản theo cách định nghĩa của anh á, là làm marketing bằng những công cụ digital. Và làm marketing thì nó không chỉ đơn giản là chạy quảng cáo hay là làm truyền thông tiếp thị, mà nó sẽ là mình làm sao để mình thật sự mình hiểu khách hàng, biết được những cái nỗi đau, những cái nhu cầu của họ, tạo ra được một cái sản phẩm nó giải quyết được những cái vấn đề mà họ đang gặp, hoặc là làm cho cuộc sống họ tốt đẹp hơn. Làm sao để truyền thông để mà nhiều người biết về cái sản phẩm dịch vụ đó, họ mua và trở thành cái khách hàng trung thành mua nhiều hơn. Thì nói chung nó sẽ là một cái bức tranh nó lớn hơn so với cái khái niệm mà marketing và digital marketing mà mọi người thường hay định nghĩa trong doanh nghiệp. Nhưng mà cũng có một cái câu hỏi từ đầu mà em băn khoăn đấy, tức là nhiều người thì tìm đến digital marketing như là một lời giải hoặc là một liều thuốc thần thánh. Bởi vì đúng là quá trời bây giờ nhìn đâu cũng nhìn thấy là chốt đơn ở trên mạng, rồi lên các nền tảng như là TikTok, Shopee hay là Facebook Live, cũng nhìn thấy có rất nhiều những cái đối thủ của mình đang bán rất tốt mỗi ngày. Thì liệu có thực sự là digital marketing là cái liều thuốc chữa được bách bệnh đấy không ạ? Anh nghĩ là nó có hai cái khía cạnh liên quan tới câu hỏi của Mai Trang. Một á, là sẽ rất dễ bị FOMO khi mà mình nhìn vào những cái con số, những cái hiện tượng mà người ta cố tình người ta khoe. Tại vì mình không biết là phía sau những cái đó là cái gì, thật sự là họ có lời hay không, hay chỉ đơn giản là họ bán được nhiều đơn rồi thôi. Hai á, là bán được nhiều như vậy rồi á, thì cái vấn đề liên quan tới cái chuyện mà doanh nghiệp á, có đáp ứng được hay không, có những vấn đề gì phát sinh bởi vì nó gọi là khủng hoảng dương, nó vượt ra khỏi cái khả năng quản lý của doanh nghiệp hay không. Đó là số 1. Cái số 2 á, là liên quan tới cái chuyện mà liều thuốc thần á, thì anh nghĩ là nó quay lại cái chuyện là marketing. Nếu mà nhìn vấn đề theo kiểu là marketing là để giải quyết một vấn đề gọi là tạo ra sản phẩm dịch vụ, nó cốt lõi thì nó sẽ khác. Còn nếu như mà mình có một cái sản phẩm dịch vụ mà nó không có tốt á, nó chưa có gọi là đáp ứng được nhu cầu thị trường, thì bơm tiền vào á, thì chắc chắn là nó sẽ bị lãng phí, và càng nhiều tiền thì nó càng phí. Còn lại nếu mình có một cái sản phẩm tốt rồi, mình dùng digital marketing đúng cách á, thì khả năng mà nó sẽ gọi là ra kết quả vượt trội nó sẽ cao hơn. Vậy vì sao mà mình vẫn nhìn thấy là có rất nhiều các sản phẩm có thể chưa đủ tốt nhưng mà nhờ cái đòn bẩy của digital marketing vẫn bán được rất nhiều. Tất nhiên đằng sau đó thì mình biết rằng là có thể sẽ có những phản hồi không tốt, nhưng mà điều này cũng đâu đó khiến cho các doanh nghiệp khác họ đang đi trên con đường chậm mà chắc cảm thấy khá là lung lay khi mà nhìn thấy những bên kia họ đang vượt mặt mình. Là một người trong ngành thì anh có nhận xét gì về cái bức tranh gọi là đại cục đằng sau những cái mà người ta đang nhìn thấy như vậy? Anh nghĩ là cái tâm lý FOMO là tâm lý không thể tránh khỏi. Ngay cả anh làm ngành này cũng rất là lâu rồi, mà nhìn con số livestream mà chục tỷ, trăm tỷ á, mình cũng chạnh lòng. Mình cũng tự hỏi là bây giờ mình có đi xa người ta hay không? Có cái gì người ta biết mà mình không biết hay không? Nhưng mà khi mà đi ra ngoài cà phê hay là ăn uống gì đó, hỏi thăm thì mới biết là phía sau đó là những cái sự thật mà ít khi người ta chia sẻ. Nói chung là họ sẽ có những cái động cơ khác nhau để họ chia sẻ những cái tin rất là tốt như vậy. Thì ở vai trò là người điều hành doanh nghiệp á, thì phải rất là tỉnh táo. Một á, là mình sẽ tìm hiểu sâu hơn là phía sau cái đó là cái gì. Hai á, là cái động cơ của họ khi mà họ đăng những cái đó là cái gì. Có phải là họ đang muốn quảng bá cho một cái nền tảng mới, một cái công cụ mới, hay là họ muốn gọi là nâng tầm cái hình ảnh thương hiệu bản thân lên để họ phục vụ những cái mục tiêu khác. Thì mình phải tỉnh táo để mình tìm hiểu là một. Hai là tất nhiên là khi mà có một cái gì đó mới xảy ra mà mình nghĩ là nó có khả năng giúp cho doanh nghiệp của mình á, thì mình cũng nên chịu khó tìm hiểu thêm. Và nếu như mà mình thấy là có một cái xác suất tương đối cao nó giúp được, thì mình hãy dành một ít nguồn lực của doanh nghiệp và bản thân để mà thử. Để lỡ mà không được thì mình cũng biết là nó không được, để mình khỏi FOMO nữa, mình tập trung vào cái chính của mình, chứ không phải là mình cứ ngồi đó và mình ước gì nó sẽ tốt hơn. Ngày hôm nay thì anh Quân đến với chương trình tên là Business Insights, tức là khai thác những insights mà chỉ có người trong ngành mới biết. Thì lúc nãy anh có vừa đề cập tới vài điều mà sự thật chỉ có người trong ngành mới biết, thì hôm nay anh có thể chia sẻ một vài điều mà anh biết để cho những người là chủ doanh nghiệp, những nhà quản lý họ đâu đó cũng có thể hình dung được không ạ? Câu này cũng hơi rộng á.
một vài điều mà người trong ngành mới biết. Cái điều mà chỉ khi đi cà phê ăn uống thì mới biết ạ. Thì có thể chia sẻ cho chương trình ngày hôm nay được không ạ? Ví dụ đi là nhiều khi nhiều đơn thiệt, nhưng mà khi mà có quá nhiều đơn như vậy á, thì cái cỗ máy của mình á, về mặt gọi là logistics hay là về mặt customer service á, nó không có đủ tốt. Bình thường nó đáp ứng được ví dụ 1.000 đơn đi, bây giờ trong thời gian rất ngắn nó lên 5.000 đơn, 10.000 đơn, thì tự nhiên là cái cỗ máy sẽ bị gãy, sẽ phát sinh ra nhiều cái lỗi hơn, bởi vì nhân viên của mình phục vụ không có đủ tốt. Khách hàng họ sẽ than phiền nhiều hơn, dẫn tới cái chuyện là hình ảnh thương hiệu của mình cũng bị ảnh hưởng, chẳng hạn như vậy. Thì những cái đó là những cái mà ít khi người ta nói, tại vì nói lên thì cũng không có lợi cho người ta, và nó cũng không có mang lại một cái giá trị gì cho cộng đồng quá nhiều, trừ những cái người mà thật sự cần nghe. Đó là một. Hai là nhiều khi họ phất lên được như vậy á, là nhờ những cái tác nhân bên ngoài nữa. Chẳng hạn như ví dụ là một cái nền tảng mới, họ ra đời một cái tính năng mới, họ sẽ mong muốn là làm sao để nhiều người họ mong muốn sử dụng tính năng đó, thì họ sẽ đẩy tính năng đó lên. Chẳng hạn như trước đây một thời gian sẽ là video, đúng không? Sau đó là video ngắn. Thì những bên nào mà họ tận dụng được những cái gì mà đang được đẩy lên như vậy á, họ sẽ phát triển rất là nhanh. Nhưng mà cũng phải tỉnh thức chút xíu là những cái đó là vì đâu mình được như vậy, để mình biết mình thành công vì lý do gì á, để mình phát huy, hoặc là mình sẽ không có bị ảo tưởng sức mạnh. Thế thì theo anh sử dụng digital marketing như thế nào cho đúng ạ? Anh nghĩ là từ góc độ của một người làm digital marketing cũng khá lâu năm, 15 năm, thì nó không nên được xem như một cái đũa thần. Nó chỉ là một công cụ thôi. Ở vai trò là chủ doanh nghiệp và nhà đầu tư như anh đi, thì anh thấy là có quá nhiều bài toán cần lo, chứ không phải chỉ là marketing. Nó còn là cái chuyện là nhân sự nè, nó là cái chuyện quản lý tiền bạc tài chính nè, nó còn là cái chuyện về nguồn hàng, về logistics, vân vân. Thì mình sẽ rất dễ để bị cuốn theo những cái mà nó đang lấp lánh ở ngoài kia, đúng không? Nhưng mà thật sự mà nói, nó chỉ là một trong rất nhiều thứ đóng góp vào sự thành công hoặc là thất bại của doanh nghiệp. Nên mình sẽ xem nó như một cái mảnh ghép, và mình ghép vào đâu á để mà nó hợp á, để mà doanh nghiệp mình phát triển tốt nhất với lại cái tiềm năng của nó là ok. Ở trong môi trường số, đặc biệt là với digital marketing, thì em thấy là cái ranh giới để mà chúng ta phân chia cái nhiệm vụ giữa sales và marketing dường như là nó sẽ mong manh hơn so với những cái hình thức khác. Vậy thì với một người, anh Quân đã làm trong ngành rất là lâu rồi, anh có thể chia sẻ là nếu như trong một cái bộ phận của doanh nghiệp cần phải chia ra rõ ràng đâu là cái KPI của sales và đâu là KPI của marketing, thì mình sẽ nên chia thế nào cho hợp lý nhất? Anh nghĩ đầu tiên á, là phải xác định xem cái mô hình kinh doanh của doanh nghiệp, cũng như là cái hành trình khách hàng nó đang như thế nào. Lấy ví dụ đi, hiện tại khi anh tập trung nhiều vào cái mảng thương mại điện tử, tụi anh ngồi ở đây nhưng mà tụi anh sẽ hướng vào cái chuyện là giúp các doanh nghiệp ở Việt Nam và thế giới bán hàng được nhiều hơn ở trên thị trường Mỹ và Canada trên website của họ. Thì khi mà bán hàng thương mại điện tử như vậy á, thì marketing gần như là cái đơn vị mang tiền về trực tiếp. Tại vì mình làm những hoạt động gì á, là nó thể hiện rất là rõ vào cái chuyện là doanh số có tăng hay giảm. Thì như vậy là cái KPI của marketing có thể gắn luôn với KPI về mặt gọi là revenue, về doanh số của doanh nghiệp. Nhưng anh cũng có thời gian anh đầu tư, anh làm trong một cái công ty là về giáo dục. Thì trong bối cảnh đó thì vai trò của marketing sẽ là tạo lead, mang về được lead, thứ nhất là có số lượng nó đủ nhiều, hai là có chất lượng, để mà khi mà bên sale tư vấn gọi điện thoại thì khả năng mà chuyển đổi nó cao, tránh trường hợp bị lãng phí về mặt nguồn lực là mình gọi điện thoại cho những người mà không thật sự có nhu cầu hoặc là phù hợp. Thì như vậy cái KPI nó sẽ khác. KPI của marketing sẽ là một là số lượng lead, hai là cái chân dung nó có phù hợp hay không, cái profile lúc mà họ điền cái form nó có fit với lại cái profile của cái người mà khách hàng lý tưởng của mình hay không, và cái conversion rate thì nó sẽ làm cái chuyện gì đó giữa marketing và sale luôn. Thì anh nghĩ là chủ doanh nghiệp phải rất là rõ là hiện tại doanh nghiệp của họ thì mô hình kinh doanh là gì, và cái hành trình khách hàng nó sẽ bao gồm những cái bước nào, và tới đâu là tới phiên marketing, tới đâu là phiên của sale để mà đặt ra KPI cho nó phù hợp. Có rất nhiều các doanh nghiệp thì trong doanh nghiệp nội bộ là sales và marketing là rất hay tranh cãi là cái này của tôi hay là cái này lỗi của bạn. Vậy là đầu tiên em xin được xác nhận lại là chủ doanh nghiệp sẽ cần hiểu rõ cái ngành của mình để mà có thể phân chia được đâu là KPI của marketing hay là sales cho phù hợp. Nãy giờ thì chúng ta có nói đến hành trình của khách hàng rồi. Còn bây giờ thì em muốn quay trở lại nói về hành trình của chủ doanh nghiệp hoặc hành trình của quản lý. Chính là các hành trình mà anh Quân có chia ra ở trong cái cuốn sách này. Em nhớ là có 4 cái giai đoạn mà một người sẽ phải trải qua. Nhân trong câu chuyện ngày hôm nay thì anh có thể tóm tắt lại cho khán giả được biết không ạ? Ok, thì có 4 cái giai đoạn tương ứng với lại 4 nhóm người. Một là FOMO, tức là Fear of Missing Out, tức là họ lúc nào cũng nghĩ là bên kia đồi cỏ xanh hơn. Và tại sao mà ngoài kia đối thủ của mình hoặc là những người cùng ngành họ thành công được như vậy mà mình không được như vậy. Câu chuyện mà nãy Mai Trang nói về những cái phiên livestream trăm tỷ
hoặc là ngàn đơn gì đó vân vân á, thì nó sẽ dễ để mà đưa người ta vào cái tình thế là FOMO. Cái nhóm số 2 á, là ngập ngừng, là bây giờ ok không FOMO nữa, không có bị gọi là ảnh hưởng tâm lý về mặt digital marketing nhiều như vậy nữa, nhưng mà bây giờ họ phải tìm cách nào để họ biết là nên bỏ tiền vào đâu, nên bỏ thời gian và nguồn lực vào đâu để mà đạt hiệu quả cao nhất, tránh trường hợp là lãng phí. Cái số 3 là tổn thương, là họ đã làm rồi, là triển khai digital marketing rồi, nhưng mà vì bất cứ lý do gì họ không thành công, thì họ nghĩ là chắc là digital marketing không dành cho tôi đâu, chắc là cái này là nó phù hợp cho ai kia ngoài kia. Cái ngành của tôi đặc thù lắm, cái công ty của tôi nó rất là lạ, rất là khác, nên ai nói gì nói tôi vẫn làm theo kiểu truyền thống, cái kiểu mà tôi rất là rành từ trước đến giờ. Và số 4 là đơn độc, tức là họ sẽ muốn làm, biết làm và sẵn sàng nguồn lực rồi, nhưng họ không có người làm chung. Cái người này có thể là đối tác, có thể là agency, có thể là bên phía gọi là trong nhà luôn, nhưng mà họ không biết cách nào để tuyển dụng hoặc là hợp tác và quản lý thế nào cho nó hiệu quả. Thì đó là chân dung của 4 cái nhóm người trong sách. Và anh nghĩ là ít hay nhiều thì ai cũng có chút xíu ở mỗi nhóm người. Quan trọng là họ sẽ bị nhiều hơn ở khúc nào thôi. Thì anh chia sẻ thêm được một chút xíu là thường ở vai trò của anh sẽ gặp rất nhiều chủ doanh nghiệp khác nhau. Họ tới để họ đặt đầu bài hay là họ hỏi kinh nghiệm vân vân. Thì anh thấy một cái tỷ trọng rất lớn trong đó là sẽ bị FOMO. Là họ cứ gặp họ sẽ nói là tại sao em không được như thế này thế kia. Và nhiều khi hỏi một hồi mới phát hiện ra là họ đang làm rất ok. Mọi thứ họ đang làm rất ổn, rất tốt, rất phù hợp với lại cái nội lực của họ. Nhưng mà họ cứ bị FOMO, dẫn tới cái chuyện là họ bị lãng phí cái năng lượng và cái nguồn lực cho những cái mà nhiều khi nó chưa phải là lựa chọn tốt nhất cho họ trong thời điểm bây giờ. Dù muốn dù không thì trong kế hoạch của mình có rất nhiều cái assumption. Càng nhiều assumption thì mình càng có khả năng thất bại. Trong vòng có như 1-2 tuần thôi là phân nửa nhân sự là rời đi. Thì cái đợt đó anh phát hiện ra là những cái gì mà anh học được bằng cách là chấp vá, học chỗ này chút, chỗ kia chút, hỏi anh này anh kia, nó không đủ nữa. Anh muốn công ty anh phát triển hơn thì anh phải tự nâng cấp bản thân. Mình là cái trần của doanh nghiệp của mình mà. Bây giờ muốn công ty lên một cái level khác thì mình phải lên một level khác. Cái việc trở thành tác giả quốc tế nó không phải là không tưởng. Qua quá trình tư vấn thì anh có nhận ra lý do vì sao mà nhiều chủ doanh nghiệp của Việt Nam lại hay FOMO đến như thế không? Liệu có phải là họ đang thiếu tự tin về sản phẩm của mình, hay là họ đang thiếu cái nhìn toàn cảnh, cái bức tranh về thị trường, khiến cho mình rất là mù mờ về cái hành trình là không biết mình có đang đi đúng đường hay không? Anh nghĩ cái này một phần là cũng do truyền thông, do các kênh như nãy giờ nói. Hai là nó cũng có một khía cạnh rất là tích cực là FOMO thì nó cũng sẽ có mặt tốt là mình ham học hỏi, mình mong muốn phát triển. Nên anh nghĩ cái đó cũng là cái hai mặt của một vấn đề. Thì còn lại làm sao để hết FOMO thì phải hiểu thôi. Tức là phải tìm cách nào để hiểu rõ về bản thân mình, hiểu rõ về mô hình kinh doanh của mình, cũng như là hiểu được các kênh mà đang liên tục được tung ra trên thị trường để mà mình chọn cái nào tốt nhất với lại doanh nghiệp của mình. Cùng lúc đó thì em cũng thấy là cái cách làm doanh nghiệp ở Việt Nam, vì chúng ta vẫn còn khá non trẻ, phải công nhận rằng là Việt Nam của chúng ta và các doanh nghiệp ở Việt Nam thì vẫn còn cái tuổi đời khá là non trẻ so với các nước phát triển. Vì thế cho nên có nhiều các chủ doanh nghiệp tham gia thị trường một cách khá là nông nổi, tức là cảm thấy đây là một cơ hội thì chúng ta sẽ vào ngay, chứ chưa chắc là đã tự tin ngay từ ban đầu hoặc là có giá trị cốt lõi cũng như là có tầm nhìn sứ mệnh giống như là cái cách mà các nước phát triển họ xây dựng doanh nghiệp. Vậy thì nếu như đối tác của anh, những người đến tìm anh là những doanh nghiệp như vậy, họ cũng đang bắt đầu đi trên hành trình của mình nhưng mà lại chưa vững ở cái phần cốt lõi, thì khi đó digital marketing liệu có hiệu quả hay không ạ? Anh nghĩ là cái này là cũng còn tùy. Tức là có thể họ sẽ không có đầu tư được nhiều như những doanh nghiệp lớn hơn, có nhiều nguồn lực hơn. Nhưng nếu mà họ là người, một là rất là nhạy, họ sống gần với lại cái tập khách hàng của họ, họ hiểu được cái tâm lý, cái hành vi, cái nỗi sợ và cái khát khao của khách hàng, và họ có cái nguồn lực để tạo ra được một cái sản phẩm dịch vụ mà đáp ứng được cái nhu cầu, cái mong mỏi đó, thì khả năng thành công nó sẽ cao. Còn ngược lại, họ chỉ đơn giản là muốn làm giàu nhanh, cứ quăng tiền ra là sẽ thấy tiền về vài lần, thì cái khả năng thành công nó sẽ không cao bằng. Thì hồi nãy Mai Trang nói một cái điểm anh thấy cũng rất là thú vị là thực sự mà nói là cái tỷ lệ khởi nghiệp ở Việt Nam, khởi nghiệp và lập nghiệp luôn nha, anh dùng chung cái khái niệm đó, rất là cao so với những nước khác. Có một thời gian anh đi Ireland thì anh thấy là ở bên kia nó không có xu hướng khởi nghiệp nhiều bằng. Thì ở bên mình đâu đó có một cái văn hóa, một cái rất là thú vị là người ta rất là nhạy trong việc kinh doanh, và người ta nhạy trong cái chuyện là sử dụng công nghệ để mà mang kết quả về nhanh gọn lẹ.
Ở bên kia thì nhiều khi sẽ có cái trường phái là phải lên kế hoạch nó bài bản, nó chỉnh chu hơn, làm gì cũng phải hệ thống, phải chuẩn chỉnh. Bên mình thì sẽ theo cái xu hướng, theo nó sát nha, là sẽ tìm ra cái cách nào đó để làm sao đạt kết quả nó nhanh, nó gọn và nó ít rủi ro. Thì anh nghĩ mỗi bên sẽ có cái trường phái riêng và có cái hay riêng. Quan trọng là mình ví dụ mình đang ở bên đây thì mình sẽ học cách để mình nhích qua bên đây và ngược lại. Thì cái đó cũng là cái anh nghĩ là xứng đáng để mà thảo luận sâu và phát huy. Vậy thì cái cách mà làm digital marketing của các doanh nghiệp vừa và nhỏ thì có khác như thế nào so với cái tư duy và cách làm digital marketing của các doanh nghiệp lớn á? Anh nghĩ cái khác biệt lớn nhất là vừa và nhỏ thì không có nhiều nguồn lực bằng. Anh nghĩ luôn luôn là nguồn lực là thiếu. Thiếu tiền, thiếu người, thiếu chuyên môn vân vân là đương nhiên. Nhưng mà bây giờ nhỏ thì họ sẽ thiếu nhiều hơn. Họ sẽ không có tiền, không có người, không có mạng lưới vân vân. Thì phải làm sao để mà sử dụng nguồn lực của họ một cách nó hiệu quả nhất, nó phù hợp nhất. Nên nếu mà bị FOMO thì sẽ rất là dễ lâm vào tình trạng là mình chọn cái mà thị trường đang chạy theo, chứ không phải là cái phù hợp nhất với mình. Trong sách thì anh có một cái ví dụ, chẳng hạn như là có một cái ảnh mở một cái chuỗi cửa hàng đồ chơi. Thì trước giờ ảnh vẫn chạy quảng cáo trên một cái kênh rất là phổ biến. Sau đó một ngày đẹp trời ảnh thống kê lại, ảnh phát hiện ra là những cái người mà đến mua hàng ở cửa hàng của ảnh toàn là khách vãng lai, những người ở gần cái cửa hàng của ảnh. Thì ảnh thử đổi là ảnh sẽ, thay vì là ảnh chạy quảng cáo nhiều như vậy nữa, thì ảnh giảm cái tỷ trọng quảng cáo xuống và ảnh dùng một cái cách là ảnh cho những cái chú hề đứng trước cửa hàng để phát bong bóng. Tại anh nghĩ là ảnh đang bán đồ chơi cho trẻ em mà chú hề phát bong bóng thì sẽ hút được trẻ em, mà trẻ em đã vào thì khả năng mà trẻ em đòi mua hàng và được mua hàng nó sẽ cao hơn, và không ngờ là nó cao hơn thiệt, dẫn tới cái chuyện ảnh nhận ra là thì ra là cái digital marketing nó không phải là nhất thiết nó diễn ra, quan trọng là mình chọn cách nào phù hợp với nguồn lực của mình thôi. Thì anh nghĩ là nếu mà chủ doanh nghiệp có cái cơ hội để mà hệ thống hóa lại, xem là mình đang theo mô hình kinh doanh gì, khách hàng của mình là ai, cái hành vi mua hàng của họ như thế nào, và đâu là cái cách mà tốt nhất cho họ ở từng thời điểm, thì họ sẽ có cách để mà ra được kết quả mà không cần phải chạy theo người này người kia hoặc là tốn quá nhiều nguồn lực như vậy. Cuốn sách của anh Quân thì ra đời trong cái thời điểm mà anh cũng nói luôn là VUCA, đúng không ạ? Có rất nhiều thứ thay đổi và biến động không ngừng. Và trong đó chúng ta quan sát thấy một điều hiển nhiên là bây giờ không phải là cá to ăn cá nhỏ nữa, mà hoàn toàn có thể là con cá bơi nhanh, mặc dù có thể nó nhỏ hơn, nhưng nó cũng hoàn toàn có thể trở nên lớn mạnh hơn, và thậm chí là có thể xóa sổ được cả những doanh nghiệp đã tồn tại trước đó và mạnh mẽ hơn trước đó. Vậy có trường hợp nào trong trải nghiệm của anh đã từng có những doanh nghiệp như vậy tận dụng được rất tốt cái thế mạnh của digital marketing và của thời đại để mà khiến cho sức mạnh của mình tăng lên gọi là nhiều lần hay không ạ? Cái này anh chưa nghiên cứu sâu, nhưng mà anh thì gần đây, trong vòng 2-3 năm gần đây thì anh thay đổi mô hình kinh doanh. Thì anh nhận ra là khi mà tiếp cận thị trường thương mại điện tử toàn cầu có rất nhiều cái công ty rất nhỏ nhưng mà doanh số họ rất là cao, nhờ họ sử dụng những cái đòn bẩy tức là những cái gì mà tạo ra kết quả nó vượt trội, chứ không phải là em muốn thêm như đây thì phải làm thêm như đây. Chẳng hạn như là một là họ sử dụng AI, một cái trào lưu bây giờ rất là phổ biến đúng không, nhưng mà có những bên họ xài AI một cách rất là thuần thục và master luôn, thì mang về kết quả rất là tốt. Hoặc là họ thay vì dùng nhân công và đối tác ở bên nước của họ, họ sẽ tìm cách là tìm những cái đối tác ở những cái nước khác, như là họ outsource về Ấn Độ hoặc là thậm chí là Việt Nam, tại vì cái chi phí để trả cho nhân sự bên đây thấp hơn bên kia. Thì có những bên họ làm những chuyện đó một cách quá thuần thục nên kết quả họ rất là tốt. Có những công ty hoặc là những cá nhân mà có chút xíu nhưng mà trong vòng có vài năm thôi, doanh số của họ tính bằng triệu hoặc là chục triệu là anh có thấy. Thì cái đó là cái mảng mà anh quan sát nhiều trong những năm gần đây và anh thấy là nó ra kết quả tốt thật. Vậy trong những cái case study mà anh đã từng tham gia, đã từng giải bài giúp cho các doanh nghiệp đối tác của mình, có cái câu chuyện nào mà anh ghi nhớ mà họ đã tận dụng được cái nền tảng digital marketing rất tốt, hoặc có thể là nhận ra rằng digital marketing không cần thiết như mình nghĩ, giống như là câu chuyện mà anh vừa kể không ạ? Có thể kể cho khán giả. Có một trường hợp đi mà anh được quyền chia sẻ, tại vì nói chung là anh phải ký NDA. Thì cái trường hợp này là hồi xưa anh là cổ đông nên anh được quyền nói. Tại vì cái đợt đó là cũng cách đây khá lâu nha, khi mà cái nền tảng Facebook nó còn khá là mới và cái chi phí chạy quảng cáo Facebook rất là rẻ. Thì đợt đó anh tham gia với một anh bạn của anh là người mở một cái trường dạy vẽ màu nước sáng tạo. Thì trước đây thì ai cũng nghĩ là dạy vẽ như vậy thì phải tiếp cận những cách rất là truyền thống và hút khách hàng vào bằng cái location. Nhưng mà đợt đó thì do cái phương pháp tụi anh làm khá là mới, cách đây cũng 12 năm,
Nhưng mà đợt đó là tụi anh đã làm một cái trang đáp, một cái landing page. Sau đó tụi anh dùng quảng cáo để dẫn cái traffic của những phụ huynh mà nó phù hợp với chuyên môn khách hàng vào cái landing page đó. Sau đó sẽ có một cái đội ngũ tư vấn bán hàng gọi điện thoại để mời phụ huynh tới một cái địa điểm để học thử xong á, thì cuối buổi giáo viên và chuyên gia tư vấn á, sẽ ngồi tư vấn nói chuyện phụ huynh để mà chốt đơn. Thì đợt đó là tụi anh bỏ ra một chi phí vô cùng thấp, anh nhớ là chắc cũng khoảng 10 mấy triệu thôi, mà mang về được 100 cái khách hàng mới, là một con số rất là tốt, về mặt ROI là rất cao. Mà cái lý do thành công của đợt đó là một sự kết hợp mà mãi sau này anh mới phát hiện ra là nó quá đẹp. Thứ nhất là cái kênh đó rất là mới, chi phí để mà acquire một cái traffic và một cái lead rất là rẻ. Hai á, là cái sản phẩm rất là mới, rất là lạ so với thị trường. Nó không phải là kiểu là tô màu, mà là cho cái cơ hội để mà các bé vẽ xong mà đứng lên thuyết trình. Cái số 3 là cái đội ngũ tư vấn bán hàng đợt đó rất là thiện chiến. Tỷ lệ chuyển đổi đợt đó theo anh nhớ là 1/4, tức là cứ có 4 phụ huynh đăng ký là ra một khách hàng. Trong khi đó anh có một đợt anh làm với những cái trường khác á, thì tỷ lệ chuyển đổi thấp hơn rất nhiều. Tại vì cái chuyện mà 25% conversion rate từ lead là rất cao. Thì cái đó nó cho một cái bài học mà anh vẫn nhớ là muốn thành công á, thì thứ nhất á, là phải biết kết hợp giữa sản phẩm, giữa sale và marketing. Chứ nếu mà đợt đó mà marketing mà rất mạnh, chạy lead về rất nhiều nhưng mà chất lượng không cao á, mà sale không chốt được thì cũng như không. Hai á, là phải biết cách nào để mà nó gọi là gì? Tinh gọn. Phải rất là tinh gọn. Tại đợt đó là tụi anh cũng không có làm gì rườm rà hay là màu mè, mà chi phí bỏ ra có 10 triệu thôi, mà mang về kết quả rất là tốt. Thậm chí nó vực dậy một cái thương hiệu mà trước đó là cũng đang hơi ngủ đông. Và sau này là có một giai đoạn là tụi anh có được 10 mấy cái chi nhánh. Thì đó là một cái ví dụ mà anh thấy là tự hào để chia sẻ. Về cái chuyện mà digital marketing không phải là bắt buộc đó, thì có một đợt anh cũng tư vấn cho một vài bên. Họ có cái đối tượng là những cái khách hàng thuộc loại trung cấp, middle class và cao cấp. Thì nếu bình thường ai cũng sẽ nghĩ là phải làm social media, chạy quảng cáo vân vân. Nhưng mà đợt đó thì cách tiếp cận của tụi anh là tiếp cận thông qua những cái căn hộ, hoặc là những cái nơi mà những đối tượng này họ hay tới. Nó không phải là cái gì đó quá mới, quá độc đáo, sáng tạo, nhưng mà đối với tụi anh đó là cái kênh hiệu quả nhất. Tức là cái chi phí bỏ ra để có được một cái lead từ cái nguồn đó nó thấp hơn rất nhiều so với việc là chạy quảng cáo. Là giống như đặt standee ở các căn hộ, hoặc là trực tiếp để chính quảng xác. cáo ở các căn hộ luôn. Đúng rồi. Hoặc là nói chuyện với lại những cái người mà tiếp xúc nhiều với khách hàng á, để họ truyền miệng, họ giới thiệu giùm, thậm chí là họ phát giùm những cái tờ rơi hay là những cái tờ mà tặng quà chẳng hạn như vậy. Thì anh nghĩ những cách đó nó vẫn rất là ok mà. Quan trọng là chủ doanh nghiệp phải hiểu là khách hàng của họ là ai và đâu là những điểm chạm với khách hàng của họ đó, để họ sử dụng cho nó hiệu quả. Nhưng mà anh cũng vừa mới nói với em là cái bài học đầu tiên đâu phải lúc đầu anh học được ngay đâu, mà mãi về sau nhìn lại rồi mới có thể kết nối và học được bài học đó. Thế thì bây giờ khi mà chúng ta lên một cái chiến lược hoặc là làm một chiến dịch về digital marketing, làm thế nào để mà mình đảm bảo được rằng là những cái kiến thức cũ của mình nó còn có thể áp dụng được trong cái bối cảnh bây giờ, hoặc là liệu nó có đúng như cái hoàn cảnh đẹp mà mình đã từng có trước kia hay không ạ? Câu này rất là hay. Thì anh nghĩ cái tốt nhất mà mình có thể làm á, là mình phải chịu khó mình tự chất vấn bản thân. Mình phải đặt câu hỏi là ok, cái này trước đây nó hiệu quả, nó thành công, nhưng mà bây giờ thì như thế nào? Và nếu mà có một cái người phản biện cùng với mình thì càng hay. Tức là sẽ có những người họ sẽ đặt câu hỏi giùm mình, hoặc là họ cho mình những góc nhìn mới á, để mình xem là những cái giả định của mình nó còn hiệu quả hay không. Anh nghĩ là trong khi mình làm kế hoạch á, thì dù muốn dù không thì trong kế hoạch của mình có rất nhiều cái assumption. Thì càng nhiều assumption thì mình càng có khả năng thất bại. Tại vì những cái mà giả định đó bước ra thị trường á, nhiều khi là nó trật lất, và nhiều khi chỉ cần một cái nó không có trúng thôi là nguyên một cái bức tranh lớn hơn nó bị sụp đổ. Nên nhiệm vụ của mình là một á, là phải loại được càng nhiều giả định không đúng càng tốt. Hai là có những cái nó 50-50 thì mình phải chấp nhận là mình thử. Thì tùy trường phái nha. Anh là trường phái là nếu mà 50-50 là anh thử, nhưng mà anh thử một cái phương pháp là nó vừa phải thôi. Chẳng hạn như anh sẽ bơm một nguồn lực vào với một cái mức độ nó thấp, sau đó anh xem là cái tín hiệu thị trường á, nó như thế nào. Nếu mà ok anh thử tiếp. Tại anh rất hạn chế cái chuyện là mình đang chưa có chắc chắn mà mình đổ hết nguồn lực mình vào á, thì như vậy khả năng thành công á, nó không cao, mà thất bại một phát là mình không còn cái nguồn lực để mình thử tiếp nữa. Thì đó là cái cách mà tụi anh đã sử dụng trong những năm vừa qua. Thì hổm rày á, mấy cái dự án mà anh làm chẳng hạn như cái cuốn sách tiếng Anh á, là một cái chẳng hạn như vậy, là tụi anh cũng phải thử rất nhiều cách khác nhau để làm sao mà sách của mình á có một cái xuất phát điểm nó không cao. Tức là ở Việt Nam thì ok, nhưng ở nước ngoài anh không là ai cả, anh không có thương hiệu cá nhân, anh không có network nhiều như những cái tác giả khác, nhưng phải làm sao để mà mình có một cái thứ hạng cao
bằng cách là mình cạnh tranh với những cái tác giả rất là gọi là có profile tốt, đúng không? Thì mình phải tìm cách nào để mà nó hiệu quả nhất, nó ngon bổ rẻ. Hoặc là gần đây thì anh cũng đang đóng gói lại những cái sản phẩm dịch vụ của công ty, thì cũng tương tự thôi, không có nhiều nguồn lực, phải làm sao để mà những người cần biết họ biết, mà họ biết xong á, họ phải làm gì để mà hướng tới cái chuyện là từng bước trở thành khách hàng của mình. Thì những cái đó là có rất nhiều cái gia đình trong đó. Thì nhiệm vụ tụi anh là mỗi ngày là tụi anh phải kiểm chứng xem là cái gì đúng, cái gì không đúng, và cái gì mà đã chạy á thì cái gì nó hiệu quả thật và cái gì cần loại bỏ và điều chỉnh cách khác. Anh có nhắc đến cuốn sách làm em rất tò mò. Vậy thì làm thế nào ạ? Làm thế nào để mà cuốn sách này có thể cạnh tranh được tốt ở trên thương trường mà lại còn là quốc tế nữa, đúng không ạ? Trong rất nhiều những cái lựa chọn về các đầu sách khác nhau. Quả thật khi mà đọc thấy cái thông tin của cuốn sách này ở trên LinkedIn, lúc đó thì em chưa biết anh Quân là ai đâu ạ. Nhưng mà em đã rất ngạc nhiên và cảm thấy tự hào vì có một tác giả người Việt Nam có một cuốn sách về marketing và ở trong cái top những cái cuốn sách về marketing ở trên Amazon. Vậy thì anh có thể chia sẻ một chút được không ạ? Được thôi. Thì thứ nhất á, là anh muốn chia sẻ một cái ý mà anh rất muốn gửi gắm, là cái việc trở thành tác giả quốc tế nó không phải là không tưởng. Tại rất nhiều người khi mà nghe nói anh bán sách trên Amazon á, là thấy ghê rồi. Tại vì cái chuyện mà trở thành tác giả là nó khó rồi, nhưng mà chuyện trở thành tác giả quốc tế á, thì nó là một cái gì đó mà nhiều người họ không dám nghĩ tới. Nhưng mà bây giờ với sức mạnh công nghệ á, thì nó dễ hơn rất nhiều. Thậm chí là những nền tảng như là Amazon KDP á, nó sẽ giúp cho người ta upload lên một cái file. Sau đó khi mà có khách hàng á, họ mua á, thì Amazon sẽ in và đóng từng cuốn gửi cho khách hàng, cho dù ở bất cứ đâu trên thế giới, trừ một số khu vực nó xa quá hay là có một cái rào cản gì đó. Còn lại thì không có bị vấn đề về chuyện là mình phải in ra 1.000 cuốn, mình để trong kho, rồi sau mình phải ship sách từ đây qua Mỹ, qua Canada, qua Anh chẳng hạn như vậy. Nên cái chuyện mà trở thành tác giả quốc tế nó không phải là không tưởng. Còn lại làm sao để đạt thứ hạng cao, thì đó là câu chuyện liên quan tới chuyện là bây giờ mình phải nghiên cứu cái nền tảng đó, xem là mình đang cạnh tranh trên một cái nền tảng gì, nó có những cái đặc điểm gì, và mình chọn mình cạnh tranh ở chỗ nào. Chẳng hạn như là tụi anh đang chọn cạnh tranh trong cái ngách là global marketing, bởi vì cái ngách đó là ngách phù hợp nhất với sách anh, và những cái đối thủ nó cũng nhiều cũng khó, nhưng mà nó không phải là nhiều bằng những ngách khác. Chẳng hạn như trong cái ngách của anh là có cuốn Marketing 6.0 của Philip Kotler, hoặc là cuốn One Page Marketing Plan, cũng là một cuốn rất là hay và gọi là classic của ngành này rồi. Thì nhiệm vụ của mình muốn đạt được cái number one thì phải vượt qua họ trong một khoảnh khắc nào đó. Thì tụi anh sẽ nghiên cứu xem là tụi anh chọn cái từ khóa gì nè, tụi anh sẽ đặt tên sách thế nào để mà chứa những từ khóa mà người ta hay search, và cái cách thiết kế cái bìa đó nó cũng phải được đầu tư rất là nhiều, tại cái bìa đóng góp 50% thành công của quyển sách. Bên cạnh đó thì bây giờ nguồn lực mình không nhiều, mà mình muốn đặt kết quả nó nhanh gọn lẹ, thì phải hiểu về thuật toán á, để xem mình tối ưu chỗ nào cho nó đặt kết quả cao. Thì nói chung á, anh nghĩ là anh may mắn, anh làm ngành này mười mấy năm và anh thử nhiều, anh sai nhiều, học được rất nhiều, nên tất cả những cái đó đóng gói vào cái chuyện là launch cuốn sách này nó thành công. Chứ nếu mà không có như vậy thì chắc là cũng không có được cái kết quả mà đáng tự hào, mà đáng đi khoe như vậy. Câu chuyện rất là thú vị. Nhưng mà em tò mò, vậy thì quay trở lại cái hành trình đã từng học rất nhiều và sai rất nhiều, thì đâu là cái sai mà khiến cho anh gọi là đau lòng nhất mà đến bây giờ vẫn còn nhớ, học được bài học rất lớn từ đó? Cái sai lớn nhất của anh á, cái bài học lớn nhất thì đúng hơn, là có một đợt là công ty anh sau cái giai đoạn đầu tiên á, khởi nghiệp là đúng kiểu là không có gì hết. Là anh là gốc công nghệ thông tin mà, và anh cũng làm digital một cách tay ngang. Nên khi mà ra mở một cái team freelancer và sẽ lên một cái công ty agency á, thì anh đâu biết cách để mà vận hành một công ty như thế nào đâu. Anh cũng không biết cách báo giá, không có một cái network để mà thuê người hay là hợp tác với lại những cái agency khác. Nên mọi thứ là vừa làm vừa học. Đụng vấn đề gì, học cái cách xử lý vấn đề đó. Do đó thì vài năm đầu là tụi anh vô cùng chật vật, và đúng kiểu là sống được là nhờ may mắn và nhờ lì. Sau đó thì được khoảng năm thứ tư, năm thứ năm gì đó, là nhờ rất là kiên trì, nhờ một số người họ thương tình, họ giới thiệu một số cái mối, tại vì thấy làm có tâm, ngon bổ rẻ nữa, nên họ sẽ cho cái cơ hội làm, và từng bước thì dự án nó sẽ khó hơn, nó sẽ cao hơn. Có một đợt thì anh hợp tác được với là rất nhiều thương hiệu lớn. Trong một thời gian rất ngắn, rất nhiều dự án mà tụi anh win được á, nó phải chạy cùng lúc. Thế là anh phải tuyển dụng ồ ạt, nhân sự là đúng kiểu là tăng gấp đôi trong vòng một vài tuần. Và khi mà nhân sự tăng nhiều như vậy á, thì nó bị gãy, bởi vì không có thời gian để mà tuyển dụng nó tốt hơn, không có thời gian để đào tạo. Quy trình á, giống như nãy anh nói về khủng hoảng dương á, quy trình trước đây nó đáp ứng được như đây, nhưng bây giờ cái workload tăng lên thì không thể nào mà đáp ứng được như vậy nữa, thì buộc mọi người phải overtime nhiều á, thì nó sẽ xảy ra vấn đề về mặt gọi là không có work-life balance.
Rồi sau đó thì nội bộ cũng cãi nhau, rồi chất lượng dự án nó cũng bị ảnh hưởng chẳng hạn như vậy. Thì, trong một thời gian rất ngắn, dự án thì cũng xong, nhưng mà xong một phát rồi á, nhân sự nghỉ luôn. Và trong vòng có như 1-2 tuần gì thôi là phân nửa nhân sự là rời đi. Thì cái đợt đó anh phát hiện ra là những cái gì mà anh học được á, những cái gì mà anh học được bằng cách là, chấp vá, học chỗ này một chút, chỗ kia một chút, hỏi anh này anh kia, nó không đủ nữa. Anh muốn, công ty anh phát triển hơn thì anh phải tự nâng cấp bản thân. Mình là cái trần của doanh nghiệp của mình mà, bây giờ muốn công ty lên một cái level khác thì mình phải lên một level khác. Thì đợt đó là anh, quyết định dành 1 năm, không can thiệp vào công ty để đi bên Ireland để học, một cái học bổng chính phủ về quản trị. Thì, trộm vía là sau 1 năm thì công ty vẫn còn sống và anh quay về thì anh tiếp quản và thay đổi rất nhiều cái để mà có được một cái, tương đối nó ổn định như bây giờ. Em có thấy anh chia sẻ trong cuốn sách là trong 1 năm ở Ireland thì anh đã học được rất nhiều thứ, không chỉ là về kiến thức mà còn có thêm cả góc nhìn về chính bản thân mình. Anh có thể chia sẻ một vài cái bài học trong thời gian đó được không ạ? Rất nhiều, anh nghĩ là anh rất là biết ơn cái giai đoạn đó. Thứ nhất á, là anh học về quản trị, thì anh sẽ biết cách là ok quản lý công ty thế nào là nó đúng. Có những cái mà mình đọc xong, mình học xong á, mình phát hiện ra là ôi, thì ra những cái lỗi mà mình gặp trước đây á, người ta đặt tên luôn rồi. Người ta có tên, có phương pháp luôn rồi, chứ không phải là cái gì đó quá mới lạ, quá xa xôi. Thì mình sẽ, biết được để mình tránh lặp lại những cái sai lầm tương tự. Hai á, là bây giờ mình có đủ tự tin hơn, tại vì ít nhiều gì mình cũng học rồi, nên mình sẽ ra một số quyết định nó dũng cảm hơn. Không phải như trước kia á, là mình là ở góc độ là chủ doanh nghiệp mà, nên nhiều khi mình cũng không biết là mình làm đúng hay sai. Nhiều khi mình cũng không có ai để mình nương tựa vào để mình nhờ vả ra quyết định giùm mình, mà mình phải dám quyết định xong rồi mình giả bộ như là mình biết đúng rồi á, thực tế mà nói là cũng không biết. Nên, học xong thì anh sẽ chắc chắn hơn về mặt quản trị. Cái thứ hai là 1 năm đó là đúng kiểu là 1 năm anh reflect, anh sẽ dành thời gian đó anh chiêm nghiệm lại là tôi là ai, tôi muốn đạt được cái gì trong cuộc đời này, bằng cách nào, tôi có những cái gì hay, tôi bước ra đời tôi cạnh tranh á, và công ty của tôi cạnh tranh á, thì cạnh tranh bằng cái gì. Thì nhờ trả lời được những câu hỏi đó đó, nên thứ nhất á, khi anh về á, thì anh điều chỉnh rất nhiều. Thứ hai á, là anh cắt bớt, anh tinh gọn lại. Trước đây á, là tụi anh là cái gì cũng làm, ai nhận ai đặt cũng làm, theo kiểu là từ booking KOL, đi bài PR cho tới viết bài social, làm video, làm app trên di động là anh làm hết. Và khách hàng từ rất nhỏ cho tới rất lớn là tụi anh nhận hết luôn. Thì như vậy á, nó bị một cái là mình cạnh tranh bằng quan hệ và bằng giá. Sau đó thì khi mà ở nước ngoài về á, thì anh phát hiện ra là ở Việt Nam có một cái thế mạnh rất là tốt mà nước ngoài họ sẽ chưa bằng, là thế mạnh xài công cụ. Mình rất là nhạy trong cái chuyện là khai thác công nghệ. Mình sẽ rất dễ để mình tìm ra được những cái tips, những cái trick để đạt kết quả một cách rất nhanh, rất là rẻ. Trong khi đó nước ngoài họ sẽ tiếp cận vấn đề một cách nó bài bản hơn, chỉnh chu hơn, đúng không? Mình sẽ rất dễ tìm ra được những cái shortcut. Và nếu mà kết hợp được cái chuyện bài bản, chỉnh chu và quản lý rủi ro tốt á, thì mình sẽ tạo ra được cái lợi thế cạnh tranh rất là lớn. Tụi anh thì vẫn là digital marketing, vẫn là marketing thôi. Nên khi mà bóc tách ra đó, thì mình phát hiện ra là mình ở Việt Nam, khi mà mình làm cho thị trường nước ngoài á, mình sẽ không có được một số cái mà bắt buộc phải có, như là ngôn ngữ, tiếng Anh hay là tiếng Pháp, như là cái insights người dùng về gọi là hiểu về cái khách hàng, hiểu về thị trường vân vân. Nhưng bù lại cái chuyện mà sử dụng công cụ á, mình thuộc loại đứng đầu thế giới. Thì tụi anh định vị tụi anh là một cái agency sử dụng công cụ để giúp khách hàng kiếm tiền nhiều hơn. Và cái chỗ mà sử dụng công cụ tốt nhất á, chính là e-commerce. Lý do là mọi thứ là nó diễn ra online hết. Một cái hành trình khách hàng á, từ lúc mà họ vào website cho tới cái lúc mà họ bỏ hàng vào giỏ hàng, cho tới lúc họ thanh toán, là mọi thứ nó được gọi là track lại hết. Và mình hoàn toàn sử dụng công cụ để mình bóc tách vấn đề, mình phân tích để mình tối ưu từng bước. Thì cái đó là cái điểm mà tụi anh đang gọi là sử dụng làm lợi thế cạnh tranh để đi đấu với lại những cái đơn vị khác trên thế giới. Thì cái đó là cái mà anh đã mất khá nhiều thời gian để chiêm nghiệm và nhận ra. Và với cái định vị đó thì tụi anh dũng cảm là tụi anh bỏ bớt rất nhiều khách hàng và bỏ bớt rất nhiều cái mảng. Thì mình tự tin mình say no á, để mình tập trung vào cái chuyện mình say yes với một vài cái thôi, để mình trở thành cái gọi là top of mind, gọi là best về mặt cái điểm này trên thế giới. Câu chuyện mà anh Quân vừa kể dường như là cũng giống như các doanh nghiệp, các chủ doanh nghiệp ở trong cuốn sách này cũng đi từ FOMO đúng không ạ? Yeah. Sau đó phải quay trở về với cái cốt lõi của mình là gì, rồi từ đó mình mới vận dụng những cái thế mạnh về digital marketing hoặc marketing để làm nổi bật mình lên. Thế còn trong cái quá trình tư vấn của anh thì anh nhận thấy là sự khác biệt trong việc tư vấn và hỗ trợ cho các doanh nghiệp làm digital marketing ở Việt Nam thì khác gì so với các doanh nghiệp quốc tế ạ?
Ờ, cái khác lớn nhất á, là anh nghĩ cái hành vi thôi. Chẳng hạn như ở Việt Nam đi, thì gần đây thì bắt đầu có một cái xu hướng là người ta bớt tương tác rồi. Trước đây là người tương tác rất cao, rất nhiều, đúng không? Trước đây là đúng kiểu làm gì á là cũng phải tư vấn, cũng phải inbox, cũng phải comment, cũng phải message qua Facebook hay là Zalo. Và cái chuyện đó nó dẫn tới một cái tình trạng á, là cái khả năng bán hàng của doanh nghiệp á, nó lệ thuộc vào cái tâm lý và kỹ năng của đội ngũ tư vấn chốt đơn. Nên nhiều khi á, lead nhiều cũng không tốt, lead ít cũng không tốt. Dẫn tới cái chuyện là mình rất là khó để đảm bảo được cái hiệu quả cao nhất cho doanh nghiệp của mình. Trong khi đó hành vi bên nước ngoài á, thì họ sẽ đi trước mình khá khá, nên họ sẽ có cái thói quen á, là họ mua online luôn. Tại vì họ quen với chuyện đó rồi, họ rất là dễ dàng trong cái chuyện là xuống tiền để mua xong thì họ có thể là hài lòng hay không hài lòng á, họ sẽ để lại review hay là họ đòi bồi thường gì đó thì tính sao. Nhưng mà ở Việt Nam thì để vượt qua được cái chuyện là họ thanh toán liền á, nó khó hơn nhiều. Gần đây thì anh nghĩ là các sàn thương mại điện tử và các công cụ thanh toán online á, nó cũng giúp giảm được cái áp lực này, nên chắc cũng đỡ hơn. Nếu như mà so sánh ở trong nước Việt Nam của mình đi, anh có quan sát thấy là cái hành vi của các chủ doanh nghiệp mà ở thành phố Hồ Chí Minh hoặc là Hà Nội có khác gì nhau hay không? Cái này em dựa trên cái câu chuyện cá nhân nha, bởi vì em thì đến từ Hà Nội và những người bạn là chủ doanh nghiệp của mình ở Hà Nội thì thường đánh đồng hai cái khái niệm digital marketing với việc là chạy ads. Không biết cái này có đúng hay không ạ? Anh nghĩ là cái hiện tượng này nó cũng có ở Sài Gòn nhiều nha. Anh nghĩ nó cũng bình thường, tại vì cơ bản á, là không phải ai họ cũng hiểu và họ học về marketing là một. Hai á, là thực sự mà nói chủ doanh nghiệp có nhiều nỗi lo lắm, và cái nỗi lo lớn nhất á, làm sao để có tiền. Thì cái chuyện mà họ thấy là cái mảng này, cụ thể là cái mảng chạy quảng cáo ra tiền, thì họ sẽ tập trung vào chuyện đó, dẫn tới cái chuyện là họ tập trung vào cái chuyện là tuyển người hoặc là thuê agency giúp họ mang số về. Còn cái chuyện mà hiểu sâu xa, hiểu đúng này nọ vân vân á, thì phải đợi ổn chút xíu đã rồi họ mới nghĩ tới. Thì anh nghĩ là ở Sài Gòn cũng vậy, ở Hà Nội cũng vậy. Cái sự khác biệt lớn nhất mà cá nhân anh nhận thấy á, nó liên quan nhiều tới chuyện là tuyển dụng nhiều hơn. Tại có một đợt anh cũng ra ngoài Hà Nội 6 tháng để anh công tác cho một cái công ty cũng khá khá ngoài đó, thì anh thấy tuyển ngoài đó khó hơn tuyển trong đây. Trong đây có vẻ nhân sự về digital marketing nó nhiều hơn, hoặc là bằng cách nào đó anh dễ tuyển hơn. Nếu như mà mình không có đầu tư cho những cái mà nó mang tính chất là lâu dài hơn á, như là thương hiệu á, thì sẽ dẫn tới tình trạng là mình luôn luôn cạnh tranh bằng giá. Thì tự nhiên người ta sẽ chọn mình á, dựa trên những cái tiêu chí mà rất là có lợi cho người ta, như là đâu là cái sản phẩm đẹp hơn, đâu là cái giá nó tốt hơn. Trường hợp này khá hiếm, ý mình phải là một dạng gọi là thiên tài á, cỡ Steve Jobs á. Còn lại thì khả năng rất cao là cái gì mình tạo ra đó nó sẽ là một cái phiên bản tốt hơn so với cái phiên bản hiện tại đang có. Thế thì một doanh nghiệp sẽ nên bắt đầu từ khách hàng hay là bắt đầu từ sản phẩm mà mình có? Anh có nhắc tới một cái câu chuyện là hầu hết các chủ doanh nghiệp thì quan tâm đến việc là ra số, và thậm chí là ngay trong cuốn sách này anh cũng nói ngay là chúng ta xác định với nhau là chúng ta nói đến digital marketing là ra số. Thế nhưng mà theo em hiểu, không biết cái này có đúng không, thì anh có thể giúp em làm rõ. Đấy là marketing đâu đó nó còn có cái phần liên quan đến việc làm cho nhiều người nhận biết về thương hiệu, đến branding nữa. Vậy thì cái ranh giới đó ở đâu, hoặc làm thế nào để chúng ta có thể biết được là cái ngân sách chúng ta đầu tư bao nhiêu phần thì cho việc ra số, bao nhiêu phần thì để cho việc quảng bá thương hiệu? Anh nghĩ cái này tùy vào cái xuất phát điểm của doanh nghiệp. Nếu mà doanh nghiệp mà xuất phát điểm nó không có cao á, cụ thể là mình không có nhiều tài nguyên để mình đầu tư á, thì mình sẽ mong muốn làm sao để mà tiền nó quay về càng nhanh càng tốt. Thì tiền về á, thì nó sẽ giúp mình đạt được một số cái lợi ích. Số 1 á, là mình có tiền để mình trang trải, mình chạy tiếp. Hai á, là nó khẳng định là cái sản phẩm dịch vụ của mình là nó có người mua, tức là người ta sẵn sàng trao đổi, là cái mình mang lại cho người ta là giá trị, người ta sẵn sàng người ta trả tiền cho mình. Nó confirm cái chuyện là công ty của anh là có khả năng sống. Chứ còn lại nếu mà bán không được thì nói gì nữa giờ, đúng không? Cái số 3 là nó sẽ cho mình cái động lực, có những cái small win á, để mình có cái niềm tin là cái này nó đạt kết quả nè, nó thành công nè, mình sẽ phát huy nhiều hơn và mình có nguồn lực để mình đầu tư nhiều hơn. Thì anh nghĩ là cái chuyện mà hướng về tiền, cụ thể là doanh thu và lợi nhuận á, là cái nên có cho những doanh nghiệp mà không có quá nhiều cái tài nguyên trong thời điểm ban đầu. Nhưng mà nếu mà cứ mãi mãi chỉ làm theo cách đó không á, thì sẽ tới một giai đoạn là càng ngày càng khó. Thì anh đã cũng trải qua cái giai đoạn này với là một số doanh nghiệp rồi. Tức là khúc đầu á, thì kiếm khách hàng rất là dễ, một cái lead nhiều khi có vài chục ngàn. Sau đó thì cái chi phí nền tảng nó cao hơn, lý do là cái nền tảng nào nó hiệu quả đó
càng ngày sẽ càng nhiều người họ tham gia vào cuộc chơi đó, dẫn tới cái chuyện là cái cơ chế đấu thầu á, nó sẽ làm tăng cái giá mình chạy quảng cáo cũng như là tăng cái chi phí để mình có được một khách hàng. Dẫn tới cái chuyện là ví dụ đi, hồi xưa tụi anh chạy lít cho giáo dục á, có 30.000, 50.000 một lít, bây giờ nhiều khi vài trăm ngàn, hoặc là có những cái mảng mà một lít là vài triệu, chưa biết hiệu quả hay không nha, cứ có một người điền thông tin vào cái form là vài triệu. Thì nếu như mà mình không có đầu tư cho những cái mà nó mang tính chất là lâu dài hơn á, như là thương hiệu á, thì sẽ dẫn tới tình trạng là mình luôn luôn cạnh tranh bằng giá. Mình không khác gì với những doanh nghiệp mới, không khác gì với là những thương hiệu ngoài kia, thì tự nhiên người ta sẽ chọn mình á, dựa trên những tiêu chí mà rất là có lợi cho người ta, như là đâu là cái sản phẩm đẹp hơn, đâu là cái giá nó tốt hơn. Còn khi mà mình đã có thương hiệu rồi á, thì mình sẽ nhiều khi người ta được thương á, là ok mắc hơn chút xíu nhưng mà cũng ok, tại vì mình tin họ. Thì đó là cái sự đầu tư anh nghĩ là nó đúng, nhưng mà phải từ một cái sự chuyển dịch, từ việc là tập trung vào cái chuyện chạy số sang cái việc đầu tư vào những cái mà nó long term hơn như là brand building. Còn những doanh nghiệp mà có cái tiềm năng lớn hơn đi, thì khúc đầu họ có thể là dành một ít ngân sách cho cái việc là branding song song với cái chuyện là chạy đa số. Thì anh không có một cái câu trả lời chung, quan trọng là chủ doanh nghiệp họ phải hiểu là họ sẵn sàng đầu tư bao nhiêu tiền, bao nhiêu tài nguyên cho từng cái mục tiêu mà nó phù hợp nhất với họ. Em cũng hiểu rằng là ở mỗi một ngành khác nhau thì cái tỷ lệ phần trăm dành cho marketing nó cũng sẽ khác nhau. Liệu nó có một cái con số nào đó giống như cái benchmark dành cho mỗi ngành, chẳng hạn như là FMCG hay là với ngành thời trang may mặc này, hoặc là với ngành xa xỉ phẩm thì sao? Thì cái sự khác biệt nó có lớn không ạ? Để ví dụ như một chủ doanh nghiệp đang ở một ngành thì họ biết ăn trong nồi ngồi trong hướng này, nhìn xem là những người xung quanh mình có giống mình hay không ạ? Anh nghĩ cái chuyện mà biết để mà benchmark á, để mà đặt ra một cái cơ cấu về mặt chi phí là chuyện nên có. Anh thì anh không có làm đủ nhiều để mà có được cái con số nó đúng và nó đại diện cho rất nhiều ngành nghề. Tại vì anh cũng mới làm cho chắc cũng chừng hơn trăm doanh nghiệp thôi. Thì anh nghĩ con số rất là dao động á. Thường thường theo anh biết á, là sẽ khoảng 10% tới khoảng 20. Nhưng anh biết có một số công ty doanh thu là vài chục ngàn tỷ mà cái phần trăm marketing nó chỉ có 2% hoặc là 3% thôi. Trong khi đó có những công ty là doanh thu nó thấp hơn vài trăm tỷ nhưng mà sẽ là 10-20%. Thì nói chung là nó phù hợp với rất nhiều yếu tố. Với lại nó phù hợp vào mô hình nữa. Chẳng hạn như những cái mô hình mà bán qua hệ thống đi, thì cái chuyện mà marketing á, nó sẽ không có nằm cái chuyện là tạo ra số một cách trực tiếp, mà sẽ nằm ở cái chỗ là một là làm sao để mà họ xây dựng được hệ thống càng ngày càng mạnh, càng vững, có nhiều người tham gia. Hai là làm những cái gì mà mang tính chất là bổ sung cho thương hiệu, hoặc là giúp cho cái đại lý của họ bán hàng tốt hơn. Thì cái đó thì cái phần trăm marketing nó sẽ thấp hơn. Nhưng mà những doanh nghiệp chẳng hạn như làm e-com thì cái chi phí cho marketing nó sẽ cao hơn rất nhiều, đúng không? Tại vì trực tiếp mang tiền về mà. Nên cái phần trăm nhiều khi nó tới 20, 30, thậm chí là khi giai đoạn mới bắt đầu á là nó tới 30-40 là cũng có. Có một số trường hợp không tiện nêu tên mà anh cũng tham gia luôn, là trong giai đoạn đầu á, 6 tháng đến 1 năm đầu á, là chi phí marketing nhiều khi nó hơn 100%. Để mình chấp nhận mình lỗ để mình xây dựng cái nền tảng ban đầu. Sau đó mình gọi là lỗ có kế hoạch á, để mà sau đó thì mình sẽ từ từ mình xây dựng lại, gọi là tối ưu cái phần chi phí và bắt đầu có lời. Thì nói chung là tùy thuộc vào cái mô hình kinh doanh, tùy thuộc vào cái nguồn lực và quy mô nữa. Nói như vậy để cho các chủ doanh nghiệp cũng một lần nữa là không quá FOMO đúng không ạ? Quay trở lại là nhìn xem mình đang ở đâu và so sánh cái nội lực của mình trước với cái kế hoạch của mình trước. Anh nhắc rất nhiều đến hành trình khách hàng, phải xây dựng được chân dung khách hàng của mình. Nhưng mà em cũng biết là để mà có thể xây dựng được một chân dung khách hàng hay là một hành trình khách hàng, nếu như chỉ từ góc độ của doanh nghiệp thì có thể nó chỉ là một góc nhìn chủ quan. Còn nếu như muốn đầy đủ thông tin thì phải cần những đơn vị tư vấn, phải cần những công ty nghiên cứu và có thể là tốn kém rất nhiều chi phí. Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể có được một cái hành trình khách hàng này, hoặc là xây dựng chân dung của khách hàng trong một cái ngân sách vừa phải và vẫn có thể đưa ra được một cái kết quả tương đối chính xác ạ? Anh nghĩ trong bối cảnh là mình không có nhiều nguồn lực á, để mình thuê một cái đơn vị gọi là market research chuyên nghiệp, thì cách tốt nhất là mình ra thị trường càng sớm càng tốt. Cụ thể là mình cầm sản phẩm mình á, mình đi bán. Tức là bây giờ trước khi bung tiền ra chạy marketing quá nhiều thì mình cầm sản phẩm một cách rất là hữu hình. Mình tới gặp những cái người mà gọi là có cái chân dung á, phù hợp với chân dung khách hàng mà mình đang nghĩ trong đầu. Mình hỏi họ xem là họ có mua không. Thì khi mà họ nói có thì quá tốt. Nhưng nếu mà họ nói không á, thì thay vì ráng tìm cách để bán cho họ, thuyết phục họ, chèo kéo á, thì mình sẽ hỏi là tại sao không mua. Cái sản phẩm này đang gặp vấn đề gì? Nó bị vấn đề về giá hay là đóng gói bao bì, hay là màu sắc chẳng hạn như vậy, để mình có được cái câu trả lời nó đúng và nó thực tế.
Tại vì một khi người ta mua á, là một cái câu xác nhận rất là tốt để mình có niềm tin là sản phẩm mình nó hợp rồi. Nếu mà chưa mua thì phải chỉnh là một. Hai là mình phải rất chịu khó mình quan sát xem là cái đối tượng như vậy á, họ sẽ gặp những nỗi đau nào mà sản phẩm dịch vụ của mình giải quyết được á, họ sẽ hỏi ở đâu, họ tìm cái đáp án, cái lời giải ở những cái địa bàn nào, ở những cái forum nào, những cái group nào, hay là họ sẽ theo dõi những cái KOL nào chẳng hạn như vậy, để mình biết được là cái hành trình của họ sẽ trải qua những cái điểm chạm lớn nào. Mình sẽ tìm cách mình tiếp cận những cái chỗ đó là nó hợp lý nhất và hiệu quả nhất. Thì anh nghĩ là không cách gì nó tốt bằng cái chuyện là mình ra thị trường một cách nhanh và sớm nhất. Tức là mình tự làm nghiên cứu thị trường bằng cách là trực tiếp gặp gỡ khách hàng. Nhưng trong trường hợp nếu như mà một doanh nghiệp mà họ có nhiều dòng sản phẩm khác nhau, mỗi một dòng sản phẩm lại phục vụ cho một đối tượng khác nhau, thì em tò mò như vậy có nghĩa là mình sẽ phải xây dựng nhiều chân dung khách hàng khác nhau với những hành trình khác nhau phải không ạ? Anh nghĩ chắc chắn luôn cái chuyện là phải có vài cái chân dung khách hàng khác nhau. Nhưng mà vài chân dung này nhiều khi là phục vụ cho cùng một cái sản phẩm. Tức là nhiều khi mình bán một cái sản phẩm nhưng mà cái đối tượng một á, thì họ sẽ có cái nỗi đau này, đối tượng hai thì có nỗi đau này chẳng hạn như vậy, đúng không? Nên mình không thể nào mà mình chỉ giới hạn mình vào đúng một đối tượng được là một. Hai á, là trong trường hợp là mình có nhiều cái dòng sản phẩm hoặc là dịch vụ khác nhau thì mình cũng nên có vài cái chân dung khác nhau, nhưng mà không nên quá nhiều. Tại vì khi mà nhiều á, là mình sẽ không có focus, mình không có khả năng tập trung cái nguồn lực của mình. Và lấy ví dụ là cái trường hợp là các cửa hàng mẹ và bé đi, thì mặc dù họ có rất nhiều dòng sản phẩm, anh thấy là ngập trời luôn á, nhưng mà họ cũng cùng nhắm vào một vài cái chân dung thôi. Khi họ mua họ sẽ có tình trạng là họ sẽ mua này xong họ sẽ mua thêm cái kia. Mua tả thì sẽ mua thêm cái đồ ăn dặm, hay là mua kem bôi hâm chẳng hạn như vậy. Nên thường thường sẽ nên nhắm vào một vài chứ không phải là rất nhiều. Thế thì một doanh nghiệp sẽ nên bắt đầu từ khách hàng hay là bắt đầu từ sản phẩm mà mình có ạ? Cái này á, lý thuyết á, là bắt đầu từ khách hàng nha. Thực tế mà anh thấy á, ngay cả chính anh luôn á, là nó sẽ không có một cái điểm mà nó rõ ràng như vậy. Anh nghĩ nó phải là một cái sự giao thoa, là giữa cái chuyện là khách hàng mình hiểu họ là ai, họ đang có cái nỗi đau gì, với cái chuyện mình có cái năng lực gì và mình có khả năng mình tạo ra được cái sản phẩm gì nó đáp ứng được cái nhu cầu của họ, và mình sẽ từ từ mình xích lại gần nhau. Và khi nào hai bên gặp nhau á, thì mình có một cái gọi là product market fit. Thì những cái công ty mà nó rất nhỏ đi thì khả năng rất cao là xuất phát điểm từ cái người founder, họ đang gặp vấn đề đó, họ đang gặp cái trăn trở đó và họ tìm được cái giải pháp, sau đó phát hiện ra là cái giải pháp này có thể giúp được rất nhiều người thì họ sẽ bán. Hai là những công ty mà rất lớn, họ có sẵn nguồn lực rồi, theo kiểu là ok, tôi có tài chính nè, tôi có năng lực sản xuất nè, và bây giờ tôi biết được ngoài kia đang có một cái nhóm như thế này, bây giờ tôi sẽ tạo ra một cái sản phẩm gì đó phục vụ cho nhóm này chẳng hạn như vậy, thì nó khác nữa. Hoặc là bây giờ một cái trường phái rất khác là tôi có một sản phẩm này rồi, bây giờ làm sao để bán, thì trường phái là trường phái hơi khó. Tại vì bây giờ nếu mà rất là duy ý chí theo kiểu là tôi có gì rồi tôi ráng tôi ép bán cho được á, thì rất là khó. Tại vì khả năng mà mình tạo ra một sản phẩm mà nó chưa có phù hợp á, nó cao. Thì trong bối cảnh đó là họ phải chịu khó, họ bán xong họ phải điều chỉnh, họ phải lắng nghe xem là khách hàng họ đang thích cái gì, không thích cái gì để mình điều chỉnh cho nó phù hợp hơn. Và sau đó mình sẽ từng bước mình ra một cái sản phẩm mà càng ngày nó càng xích lại gần hơn với lại cái đối tượng khách hàng của mình. Còn trong trường hợp nếu như mà các doanh nghiệp họ đang muốn tiên phong để tạo ra một sản phẩm hoàn toàn mới mà trước nay chưa có, cũng đã từng đầu tư rất nhiều vào nghiên cứu thị trường, nhưng mà nếu như hỏi một người về một thứ mà họ chưa từng thấy, một thứ họ chưa từng biết thì đúng là rất khó, đúng không ạ? Thế thì trong trường hợp này anh có điều gì để tư vấn cho họ không ạ? Cái đầu tiên thì anh nghĩ trường hợp này khá hiếm. Anh nghĩ mình phải là một dạng gọi là thiên tài á, cỡ Steve Jobs á, tạo ra được một cái gì đó rất là mới theo kiểu là iPhone, đúng không? Còn lại thì khả năng rất cao là cái gì mình tạo ra đó nó sẽ là một cái phiên bản tốt hơn so với cái phiên bản hiện tại đang có. Cái lời giải của mình dành cho khách hàng á, sẽ là một cái lời giải nó có một cái gì đó mà hiện tại á, khách hàng đang chưa hài lòng lắm, mình làm tốt hơn cái đang có đó. Thì trong trường hợp đó thì nó dễ, mình chỉ việc đơn giản là mình xem là ok, khách hàng đang mua cái đó thì họ mua ở đâu và họ đang không hài lòng cái gì. Còn cái trường hợp mà rõ ràng trên thị trường chưa có thì anh nghĩ một là phải cần rất nhiều sự dũng cảm. Hai là phải rất là kiên quyết và quyết liệt theo đuổi cái con đường của mình á. Tại vì như vậy là anh nghĩ là mình không có gì để bấu víu vào á, thì cái phần mà triển khai và cái kế hoạch của mình á, nó sẽ cần cái bản lĩnh rất là nhiều để mình dám đầu tư. Còn nếu anh nghĩ là anh chưa có gặp trường hợp nào như vậy, tại vì chắc là chưa đủ may mắn. Trong cuốn sách này thì anh đưa ra đến cái người cuối cùng là người mà chịu rất nhiều đau thương, đúng không ạ? Là người mà đã từng trải qua, có kinh nghiệm rồi. Thế thì vượt qua cái giai đoạn đau thương đó thì sẽ là ai ạ?
Anh nghĩ nó sẽ không có cái tình trạng gọi là vượt qua luôn. Tức là cứ đau mãi như vậy sao Nó ạ? cứ đau mãi và nó thành một dạng xoắn ốc á. Ờ. Chẳng hạn đi lấy ví dụ đi, cách đây chục năm thì cái chuyện mà chạy quảng cáo trên nền tảng Facebook á, nó khá là mới và rất là rẻ. Và khúc đó mà nhiều khi chỉ cần biết chạy quảng cáo thôi, và mình lấy hàng từ một cái chỗ nào đó nó rẻ và mình có nguồn hàng như vậy rồi á, mình bật quảng cáo lên là mình thắng, mình có rất nhiều tiền. Nhưng mà nếu mà cứ mãi mãi ngủ quên trên chiến thắng như vậy á, thì càng ngày cái chi phí để mà ra cái đơn ra khách hàng á, nó càng cao. Và nếu mình không có phát triển đủ nhanh á, thì những cái bạn mới lên sau này, TikTok đồ đó, sẽ rất là dễ để mình bị FOMO. Nên anh nghĩ cái chuyện mà phải liên tục cập nhật rồi học hỏi rồi phát triển á, để mình gọi là không bị bỏ lại phía sau á, là chuyện chủ doanh nghiệp rất nên làm. Còn lại thì anh nghĩ cái mà có thể làm được á, là mình sẽ gọi là chánh niệm hơn, mình mindful hơn, để mình không bị FOMO, không bị đơn độc, không bị tổn thương, bằng cách là mình hiểu là những cái chuyện đó là những chuyện nó bình thường, nó phải trải qua, và mình biết mình là ai, mình có cái nguồn lực gì và mình đang làm cái gì và vì sao, thì mình sẽ đỡ hơn, chứ không thể nào anh nghĩ là thoát hoàn toàn được. Chỉ trong vài năm trở lại đây thôi mà chúng ta đã chứng kiến sự xuất hiện thay đổi của rất nhiều các nền tảng mới và rất nhiều các cái phương thức marketing mới. Vậy thì dựa trên cái chuyên môn của anh, kinh nghiệm của anh trong ngành, anh dự đoán là trong 1 đến 3 năm tới đây thì sẽ có những cái điều gì sẽ chuẩn bị đến nữa? Anh nghĩ đúng là bối cảnh VUCA nên sẽ hơi khó để dự đoán một cách rất là chính xác. Nhưng mà từ quan sát của anh á, có một số cái anh nghĩ là nó khả năng cao là sẽ diễn ra. Số 1 là toàn cầu hóa. Anh nghĩ bây giờ thì bắt đầu có nhiều cái trào lưu nó rộ lên rồi về cái chuyện là gọi Việt Nam nhưng bán hàng ra thế giới. Và các doanh nghiệp ở Việt Nam á, theo như anh biết á, là bắt đầu quan tâm và đầu tư một cách nghiêm túc cho cái chuyện là sản xuất xong rồi bán cho thị trường nước ngoài rồi. Rất nhiều bên gặp anh để nói chuyện này rồi. Cái số 2 á, là dùng công nghệ, cụ thể là AI, để mà gọi là tối ưu cái hiệu suất làm việc và tạo ra được những kết quả mà nó đột phá. Cái số 3 thì anh nghĩ là nền tảng thì sẽ càng ngày nó càng phát triển, nhưng mà doanh nghiệp bắt đầu hiểu được cái chuyện á, là mãi mãi họ không thể nào lệ thuộc vào nền tảng, không thể nào xây nhà trên đất người khác. Thời gian đầu khi mà chưa có nguồn lực thì có thể là ok, mình phát triển dựa trên cái sự có sẵn của một số bên, nhưng mà khi nào đã có được một cái tài nguyên gì đó rồi á, thì mình nên đầu tư cho cái nhà của riêng mình, có cái dữ liệu mình sở hữu, khách hàng đó là của mình, thì mình muốn thì mình có thể là gửi thông điệp cho họ, chứ không phải là mỗi lần muốn tiếp cận lại họ thì rất là khó. Thì đó là ba cái anh nghĩ là nó sẽ khả năng cao là sẽ diễn ra. Nếu như mà có một cái yếu tố, một nhân tố nào đó mà nó có thể thay đổi hoàn toàn cái cách làm marketing của mình từ trước đến nay thì anh nghĩ là yếu tố gì ạ? Cái này khó. Anh có một cái niềm tin nha, là những cái gì mình làm á, về mặt marketing và kinh doanh nói chung á, nó không mới. Nó chỉ khác nhau về mặt gọi là công cụ, những cái gì trên bề mặt thôi. Còn về bản chất sâu xa thì mình vẫn đang kinh doanh, mình vẫn đang trao đổi giá trị. Nên cái chuyện mà tạo ra được cái đột phá lớn như vậy á, thì chắc là nó khó. Những cái đột phá mà ở cái tầng mà nó cao hơn á, thì chắc là về công nghệ thôi. Chẳng hạn như bây giờ anh biết á, hồi nãy anh có nói á, có những cái team 1 người hoặc là 2 người, 3 người mà họ sử dụng đòn bẩy tốt á, về mặt công nghệ, về mặt nhân sự chất lượng cao, nhưng mà chi phí nó phải chăng hơn á, thì họ tạo ra kết quả rất là ok trên thế giới. Thì anh nghĩ cái đó cũng là cái rất ok, nhưng mà nó xuất phát từ cái mindset, từ cái chuyện chủ doanh nghiệp họ hiểu và họ ra được những quyết định nó phù hợp nhất cho doanh nghiệp của họ thôi. Vậy thì một lời khuyên cuối cùng, nhưng mà không phải cho doanh nghiệp nữa, tại vì em sẽ nói là doanh nghiệp hãy đọc cuốn sách này. Vì đây là lời khuyên dành cho các doanh nghiệp. Lời khuyên dành cho các bạn trẻ đang muốn theo đuổi lĩnh vực là digital marketing. Anh sẽ có lời khuyên gì cho họ? Bây giờ em biết có rất nhiều bạn trẻ mới đang ở trên ghế nhà trường, có thể cấp 2, cấp 3, đã mang một cái niềm hy vọng rất lớn là tương lai mình có thể trở thành một YouTuber, một TikToker hoặc là tham gia vào digital marketing. Thì làm thế nào để các bạn có thể chọn đúng đường và đi đúng hướng và phát triển sự nghiệp của mình tốt hơn ạ? Anh nghĩ cái chuyện mà chọn đúng á, nó khó. Tại vì cơ bản là mình không biết thế nào là đúng. Đúng không? Giống như bây giờ cái con đường mà anh trải qua là con đường duy nhất mà anh biết. Nếu mà anh cứ ngồi ở đây nhưng anh mãi anh mơ về cái chuyện là con đường bên kia, giá như hoặc là phải chi á, thì anh sẽ không có hạnh phúc, bởi vì anh sẽ không có cảm thấy nó gọi là nó được đầy đủ, thỏa mãn. Nên tốt nhất á, là anh nghĩ các bạn trẻ hoặc là các bạn hơi bớt trẻ thì chỉ cần sống tốt nhất với lại những cái lựa chọn của mình. Nếu lỡ mình phát hiện ra lựa chọn mình không đúng thì mình làm cho nó đúng. Thì đó là cái phương châm sống của anh, là một. Hai á, là để các bạn có thêm cái niềm tin á, thì anh nghĩ là trong bối cảnh bây giờ là toàn cầu hóa,
và công nghệ rất là nhiều, và cái cuộc chơi này bây giờ rất là phẳng á, thì các bạn nếu mà làm digital marketing á, các bạn đang có một lợi thế rất là ok, là sau một thời gian hoàn toàn các bạn có thể ra làm chủ bằng cách là tự bán những cái sản phẩm dịch vụ của người khác, bằng cách là mình xây kênh của mình, hoặc là các bạn có thể hoàn toàn tự xây dựng một cái team để bán đồ các bạn tự sản xuất, hoặc là các bạn xuất hàng ở nước ngoài các bạn bán toàn cầu cũng ok. Nói chung là các bạn có nhiều cái quyền để lựa hơn là một. Hai á, là để làm được cái chuyện đó thì các bạn sẽ nên liên tục cập nhật bản thân, biết được những cái xu hướng mới, những công nghệ mới, những cách làm mới. Nhưng mà quan trọng nhất á, là các bạn sẽ mở rộng cái mindset, biết được là ok, tôi đang làm cái này, làm cái rất nhỏ trong rất nhiều cái mắt xích khác nhau của chủ doanh nghiệp, nhưng mà làm sao khi mà họ làm cái chuyện nhỏ nhưng họ ý thức được á, cái chuyện nhỏ của họ nó nằm đâu trong bức tranh lớn hơn. Em đang làm social nhưng mà social này nó phục vụ cái mục tiêu gì, tại sao em làm social, thì như vậy á các bạn sẽ làm trong cái tâm thế là làm chủ. Mình làm hơi thôi nhưng mà làm trong tâm thế làm chủ như vậy á, thì cái khả năng mà mình được trao quyền và được tham gia những cái cuộc chơi, những cái dự án nó khó hơn á, nó sẽ nhiều hơn. Sau một thời gian dài á, kỹ năng các bạn phát triển á, thì các bạn được quyền lựa những cuộc chơi càng ngày nó càng xứng đáng hơn, và thậm chí là những cái sân chơi riêng của các bạn luôn. Rất cảm ơn anh Quân ngày hôm nay đã dành thời gian đến với Business Insights. Không chỉ là câu chuyện liên quan đến cuốn sách mà còn rất nhiều các câu chuyện về digital marketing, cái cách thức để giúp cho các nhà quản lý, cho các chủ doanh nghiệp nhỏ và vừa có thể mở ra được một cái tư duy nào đó và có được cách làm tốt hơn. Xin chúc cho anh cũng như IMP Marketing cũng sẽ có thêm nhiều những bài học tiếp theo để tiếp tục quay trở lại chia sẻ dành cho khán giả. Cảm ơn Mai Trang, cảm ơn Business Insights. Và thưa quý vị, nếu như quý vị yêu thích tập podcast ngày hôm nay, quý vị đừng quên hãy nhấn nút like hoặc subscribe cũng như để lại những bình luận cho chúng tôi ở phía bên dưới. Và quý vị cũng có thể nghe lại cuộc trò chuyện của chúng tôi ở trên các nền tảng khác của Vietsuccess như Apple Podcast hay Spotify. Ở phía dưới chúng tôi cũng có để một đường link để quý vị khán giả có thể đăng ký vào newsletters của Vietsuccess và từ đó thì cập nhật nhiều hơn nữa những thông tin của chúng tôi. Một lần nữa xin cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại trong những podcast lần sau.